Trương Minh Cảnh bị bạn gái nước ngoài lừa đến trắng tay. Rửa bát suốt 2 tháng cuối cùng cũng về được nước rồi. Mẹ ơi, con về rồi đây. Con đang ở sân bay nè. Mẹ đến đón con đi. Con là Trương Minh Cảnh sao? Là con đây mẹ. Con về rồi đây. Không phải con đã định cư ở bên đó rồi sao? Bây giờ mà con còn về nước được à? Bây giờ con vẫn còn là người Trung Quốc chứ? Đương nhiên là còn rồi. Con chỉ là làm visa sang đó thôi mà. Con đâu có đổi quốc tịch của mình đâu. Cái đó cũng không phải dễ đổi như vậy. Chẳng phải con sang Mỹ phát tài rồi sao? Sao về rồi còn bắt mẹ phải đi đón con? Đúng rồi, mẹ còn nhớ lúc đó con nói ở bên đó phát tài rồi. Con định về đón mẹ sang đó hưởng phúc mà, mẹ ơi. Mẹ đừng nhắc đến chuyện đó nữa. Cũng may là mẹ đã nhắc nhở con một câu, bảo con phải cẩn thận với Yves. Nếu không con đã không về được rồi. Con thật sự bị cô ta lừa rồi. Tống Mạn không ngờ anh ta còn có thể quay về. Kiếp trước Trương Minh Cảnh đã phải làm chui cho Yves cả đời. Trên danh nghĩa là chồng của Yves, Yves còn sinh cho anh ta một đứa con trai da đen nữa. Bố con và anh cả đều ở trong thôn đấy. Con trực tiếp đi tìm họ đi. Đừng đến làm phiền mẹ. Con là con trai của mẹ mà. Sao mẹ lại không quan tâm con? Trương Minh Cảnh không còn cách nào khác, chỉ có thể về thôn tìm bố mình thôi. Còn Trương Minh Nhiên và Trương Thắng Lợi sau khi về thôn sống cũng khá thong dong. Bố à, hay là chúng ta lại mở tiệm cơm đi. Bố có tay nghề này mà, dựa vào đó để kiếm tiền chẳng phải rất dễ dàng sao? Giờ bố đã bao nhiêu tuổi rồi? Anh còn muốn để thằng làm bố này kiếm tiền cho anh tiêu xài à? Cơm anh nấu như thế này mà còn đòi mở tiệm cơm, không sợ lỗ chót sao? Trương Thắng Lợi nhìn đĩa rau xào vốn rất nhạt nhẽo của con trai trên bàn, cũng đã nhìn ra được rồi. Đã dạy bao nhiêu lần rồi. Đứa con trai này đúng là không có thiên phú. Con còn đòi mở nhà hàng à? Con lấy đâu ra tiền? Có phải mẹ con cho không? Không có, con đem chiếc Volkswagen CC đời 20 năm đó đăng lên Gosi bán rồi, bán được hơn 80.000 tệ, bán cao hơn giá thị trường hơn 10.000 tệ. Tại sao lại bán được cao thế? Bởi vì con bán trực tiếp cho cá nhân. Cá nhân bán cho cá nhân, không qua trung gian nhiều lần, nên bán được giá cao. Người mua cũng tiết kiệm được không ít tiền. Mua bán xe cũ, con đề xuất dùng Gosi cá nhân bán cho cá nhân. Người bán được nhiều tiền hơn, người mua tốn ít tiền hơn. Con nói này, giờ chúng ta đều ly hôn cả rồi, hay là tìm cho bố một người khác nhé. Ít nhất còn có thể nấu cho chúng ta bữa cơm ra hồn. Bố nói gì vậy? Tao có vợ có con rồi, tao không tìm, mày có cái dám ấy. Người ta đã ly hôn với bố rồi, bố vẫn coi người ta là vợ mình à? Cứ nhìn Ngô Ngạn sống sung sướng bây giờ xem, không chừng cô ta cũng sắp tìm người khác rồi. Hai người đang nói chuyện thì Trương Minh Chết từ sân bay trở về. Đại ca, thằng chó này, mày còn dám vác mặt về đây à? Mày còn là người không hả? Mày dám đem nhà của tao đi thế chấp vay tiền? Mày còn quay về đây làm gì? Sao mày không chốt phách ở bên ngoài đi? Mày hại tao đến nỗi giờ nhà cũng không còn. Bố đừng giận mà. Bố nghe con nói hết đã. Cái thằng danh con này, có đứa con nào hồ bố ruột như mày không hả? Con cũng không còn cách nào khác. Lần này suýt chút nữa là không gặp được bố rồi. Không gặp được tao thì tốt nhất cứ ở luôn nước ngoài, mà tự sinh tự diệt đi. Đúng rồi bố, vợ trẻ của bố chắc sinh rồi nhỉ? Trương Thắng Lợi vừa nghe Trương Minh Chết nhắc đến Trần Ngọc Mai, sắc mặt liền trở nên khó coi. Mày còn dám hỏi à? Mày lấy đâu ra gan đó hả? Còn nhắc chuyện đó làm gì? Cái thai của Trần Ngọc Mai không phải là con của bố đâu, mà là của một người đàn ông tên Vương Hổ. Giờ họ ly hôn rồi. Trương Thắng Lợi vừa thấy Trương Minh Chết là đã thấy bực trong người, không thèm để ý mà đi thẳng ra ngoài. Anh cả, mấy ngày em vắng nhà. Trong nhà đã xảy ra chuyện gì vậy? Trương Minh Nhiên thấy người lớn đã đi khuất, mới hạ thấp giọng kể lại hết mọi chuyện trong nhà cho Trương Minh Chết nghe. Cái gì? Mẹ lại ép anh ly hôn với chị dâu sao? Còn mở cửa hàng cho chị dâu nữa. Em thấy mẹ đúng là lú lẫn rồi đấy. Ai thân ai sơ mà bà ấy cũng chẳng phân biệt nổi. Anh mới là con đẻ của mẹ mà. Đúng lúc đó, Ngô Ngạn gọi điện đến cho Trương Minh Nhiên. Minh Nhiên, em nói anh nghe chuyện này. Chuyện này chỉ mình anh biết thôi đấy nhé. Mẹ bảo không được cho bố biết đâu. Chuyện gì mà thần thần bí bí thế? Là chuyện hôn sự của Chi Thu đã định rồi. Thứ 2 tuần tới sẽ tổ chức đám cưới ở nhà hàng ngoài khu mình sống. Anh cũng biết mẹ không ưa bố và chú út mà, nên lần này em thấy ý của mẹ là không muốn thông báo cho họ. Đến hôm đó anh tự tìm cách mà ra ngoài. Đừng có lỡ miệng đấy. Mẹ sợ bố biết chuyện lại đến gây rối. Trương Minh Chết loáng thoáng nghe thấy tiếng trong điện thoại. Chị Thu sắp kết hôn rồi à? Anh đừng để bố biết đấy. Mẹ bây giờ cực kỳ ghét những ai thân thiết với bố. Bố muốn về nhà mình dưỡng lão, mà mẹ còn bắt anh phải ly hôn với chị dâu, cốt để không cho bố ở cùng. Giờ Chi Thu sắp kết hôn, mẹ cũng không muốn cho bố hay. Anh biết rồi, nhưng mẹ cũng hẹp hòi quá.
Bố không phải đã ly hôn rồi sao? Chẳng phải chỉ cần hai người tái hôn là xong à? Sao giờ lại làm dùm beng đến mức không đội trời chung thế này? Anh làm sao biết được? Mà theo anh thì cũng tại bố thôi. Ra đâu rồi còn đi trêu hoa ghẹo nguyệt mấy cô gái trẻ. Cuối cùng chẳng phải bị người ta lừa dối sao? Làm cho nhà mình giờ như một trò cười vậy. Chú không biết đâu. Em cứ thấy người ta lén lút cười nhạo mình mãi. Cứ chỉ trò này nọ. Em biết rồi. Cho nên chỉ cần đứng về phía mẹ, ủng hộ mẹ. Anh à, anh bảo liệu mẹ có cho em quay về không? Anh không quản nổi chú. Nhưng chú cũng phải nhớ kỹ, nhà của bố là do chú đem đi thế chấp. Chú đã làm ra chuyện như vậy với bố rồi, giờ lại muốn vạch rõ ranh giới với bố sao? Đây cũng là chuyện bất đắc dĩ thôi. Tống Mạn hôm nay được nhà họ Tôn mời đến nhà để bàn bạc chuyện cuối cùng. Tôn Kiến Quốc còn gọi cả trưởng thôn tới. Tôi nói này, giờ chúng ta cũng coi như là thông gia rồi. Có vài lời tôi thấy cứ nên nói rõ ràng trước thì tốt hơn. Đương nhiên rồi ông thông gia, ông cứ nói đi. Thì chúng tôi đều đang nghe đây. Chúng ta đều là vì tốt cho bọn trẻ thôi. Trước đây tôi cũng đã nói với Thiếu Dương rồi. Điều kiện tôi cho chúng nhà để ở, cho chúng xe để dùng, chính là để chúng dọn ra ngoài sống riêng. Điều này các vị cũng đã đồng ý rồi. Hôm nay có cả trưởng thôn ở đây, chúng ta nhắc lại chuyện này một lần nữa. Cũng mời vị trưởng thôn đây làm chứng cho. Chuyện này dĩ nhiên trước đây Kiến Quốc đã nhắc với tôi rồi, nên tôi cũng xin các vị hãy nhớ kỹ điều kiện này. Tôi không hy vọng sau khi chúng kết hôn, các vị lấy cớ sau này chăm sóc cháu hay là chăm nom gì đó, đủ loại lý do để can thiệp vào cuộc sống của chúng. Tuy lời này nghe có chút không lọt tai, nhưng chúng ta đều là người từng trải cả rồi. Mối quan hệ mẹ chồng nàng dâu khó xử thế nào, chắc các vị cũng đều hiểu rõ. Vậy nên tiền tôi đã bỏ ra, các vị cũng phải để tôi được yên lòng. Lời này lại khiến sắc mặt của Tôn Kiến Quốc và Triệu Lệ Mỹ rất khó coi. Trước đó khi họ nói chuyện này thì chỉ mới nhắc qua. Hai người họ cũng định sau này mượn cớ Trương Chi Thu sinh con là có thể dọn qua đó ở rồi. Không ngờ rằng Tống Mạn lại trực tiếp nêu thẳng vấn đề này ra. Trưởng thôn Tôn Lâm cười gượng gạo. Ông ta sao có thể không hiểu rõ hai vợ chồng Tôn Kiến Quốc chứ? Tôn Kiến Quốc gượng ép nặn ra một nụ cười, đó là điều nên làm. Thiếu Dương cưới được Chi Thu đã là phúc đức của nó rồi. Mấy yêu cầu này chúng tôi đương nhiên đều đồng ý. Cứ quyết định vậy đi. Ít nhất tôi vẫn còn một đứa con trai khác. Giờ cuộc sống sau này của Thiếu Dương đã ổn định, tôi cũng bớt đi được một gánh nặng. Không cho dọn đến ở cùng cũng là lẽ đương nhiên. Dù sao nhà và xe này cũng là do bên đó bỏ tiền ra mà. Nếu thật sự dọn đến đó ở thì đúng là có chút quá mặt dày rồi. Bà thông gia nói đúng lắm. Thiếu Dương nhà chúng tôi đã hưởng lợi quá nhiều từ gia đình bà rồi. Những gì bà nói đều là lẽ phải. Chúng tôi cũng không thể mặt dày như thế mà cứ đâm đầu vào nhà bọn chúng được. Có điều chúng ta đều làm cha làm mẹ cả. Có vài chuyện bọn trẻ còn trẻ người non dạ nên không hiểu, vẫn cần chúng ta phải để mắt tới nhiều hơn. Triệu Mỹ Lệ cũng không nói rõ mình muốn làm gì. Ngoài mặt thì vẫn là vì tốt cho hai đứa trẻ, nhưng trong lòng thì lại nghĩ khác. Bây giờ sinh con gì cũng vậy thôi. Sau này đứa trẻ do Trương Chi Thu sinh ra, không để tôi chăm thì để ai chăm? Tống Mạn bà có giỏi đến mấy thì bà cũng chỉ là bà ngoại thôi. Cháu nội ruột của tôi sao có thể thân với bà hơn tôi được? Tống Mạn nghe thấy tiếng lòng của Triệu Mỹ Lệ, thầm nghĩ có một người mẹ chồng thích diễn như vậy cũng tốt. Để Chi Thu nếm trải một bài học nhớ đời. Chắc hẳn chẳng bao lâu nữa Chi Thu sẽ hiểu ra bà làm tất cả những điều này là vì ai.